Lâm Canh Tân có 12 người bạn gái sau 13 năm ra mắt, nhưng Triệu Lệ Dĩnh mới là người anh yêu nhất. Ngày 12 tháng 6, cuối cùng anh cũng nhận được kết quả kỳ thi tiến sĩ mà mình đã chuẩn bị bấy lâu và được nhận vào Học viện Sân khấu Thượng Hải với vị trí thứ 2. Từ đó trở đi, khi người hâm mộ gặp anh, chắc hẳn họ đã hét lên, bác sĩ Lin. Bộ phim truyền hình, Chuyện Hoa Hồng, do anh đóng vai chính cũng rất nổi tiếng. Trong vở kịch, anh vào vai Phang Siêu-en, một người xuất thân bình thường và luôn vô thức đặt mình vào thế thấp kém trong các mối quan hệ. Lâm Canh Tân ngoài đời hoàn toàn khác với nhân vật trong vở kịch. Cô không chỉ có kỹ năng diễn xuất tuyệt vời mà còn có những trải nghiệm cảm xúc vô cùng phong phú. Sau khi hiểu được những trải nghiệm cảm xúc rực rỡ của anh ấy, bạn sẽ hiểu. Anh ấy xứng đáng với tên tuổi của mình khi gọi đó là giấc mơ của 900 triệu cô gái. Cuộc trò chuyện một đêm với bố đã thay đổi quỹ đạo cuộc đời tôi. Lâm Canh Tân thể hiện phong cách đặc trưng của người Đông Bắc. Anh ấy cao và có tài hùng biện, đồng thời có thể dễ dàng giao tiếp với mọi người thuộc bất kỳ tính cách nào. Khi còn nhỏ, cha mẹ anh rất hy vọng anh có thể trở thành một công chức. Lâm Canh Tân cô thể không sẵn lòng làm điều này trong lòng. Sau khi vào cấp 2, anh ngày càng không muốn phát triển theo hướng mà cha mẹ đã hình dung. Anh không muốn làm bố mẹ thất vọng nên chọn cách im lặng chịu đựng mà không thể hiện ra ngoài. Cho đến đêm trước kỳ thi tuyển sinh đại học, Lâm Canh Tân cảm thấy mình không thể chịu đựng được nữa. Anh chủ động đi tìm cha và cả hai đã có một cuộc trò chuyện sâu sắc vào ban đêm. Trong cuộc trò chuyện, anh nói rõ rằng anh không hài lòng với cách làm việc giống nhau ngày này qua ngày khác và do đó không có hứng thú theo đuổi sự nghiệp công vụ. Vì anh không muốn đi theo con đường mà cha mẹ mình đã hình dung nên kế hoạch của Lâm Canh Tân là gì? Điều anh mong muốn nhất trong lòng chính là trở thành một diễn viên. Anh từ chối ý định xem xét các chuyên ngành khác và muốn toàn tâm toàn ý theo học trường nghệ thuật. Thấy con trai quyết tâm như vậy, cha mẹ cậu nhận ra rằng phản đối cũng vô ích nên cuối cùng họ đồng ý. Trong cuộc phỏng vấn, Lâm Canh Tân đã để lại ấn tượng rất sâu sắc với thầy bằng ánh mắt trìu mến và rực lửa. Lâm Canh Tân đã được nhận vào Học viện Sân khấu Thượng Hải sau kỳ thi. Trong khuôn viên trường, anh chàng đẹp trai Lâm Canh Tân được các cô gái vô cùng yêu mến. Vì sự xuất hiện của Lâm Canh Tân nên anh có được rất nhiều cơ hội việc làm. Trước khi học xong, anh có cơ hội làm phim. Sau cuộc sống đại học, Lâm Canh Tân cũng chính thức bắt đầu hành trình của mình trong làng giải trí. Anh gia nhập công ty điện ảnh và truyền hình Đường Nhân và trở thành đồng nghiệp của Hồ Ca. Vào thời điểm đó, hầu hết các bộ phim điện ảnh và truyền hình do công ty Đường Nhân sản xuất đều không thể thiếu sự tham gia của Lin Kang Sin. Lúc này, Lâm Canh Tân đẹp trai và nổi tiếng, ngay lập tức trở thành người yêu bí ẩn của nhiều cô gái. Rất nhiều nữ diễn viên trong giới đều phải lòng anh nên cuộc sống tình cảm của Lâm Canh Tân trở nên phức tạp và khó khăn. Lịch sử tình yêu, khi còn học đại học, Lâm Canh Tân được coi là người đẹp trai nhất trường. Lúc đó, anh bắt đầu yêu một cô gái tên Naogu. Mối quan hệ giữa hai người đã kéo dài nhiều năm. Sau khi Lâm Canh Tân trở nên nổi tiếng, các phóng viên từng chụp được bức ảnh thân mật của họ. Cuối cùng họ chia tay và không đạt đến giai đoạn cuối cùng ở bên nhau. Năm 2012, Chu Đông Vũ và Lâm Canh Tân thể hiện sự hợp tác ngầm trong quá trình quay phim và mối quan hệ của họ sớm bị giới truyền thông vạch trần. Trong những ngày đó, rất nhiều bức ảnh Lâm Canh Tân và Chu Đông Nghiêu ôm nhau vào đêm khuya đã xuất hiện trên Internet. Cả hai chưa bao giờ công khai xác nhận mối quan hệ trước công chúng. Dần dần, tình yêu giữa họ đột nhiên biến mất trên mạng. Cho đến năm 2014, những bức ảnh Lâm Canh Tân và Chen Bích cùng nhau đi du lịch nước ngoài đã bị tung lên mạng. Mọi người mới phát hiện ra rằng mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Chu Đông Nghiêu đã kết thúc. Chen Bích là một người mẫu thời trang rất xinh đẹp, với chiều cao 1m77, cô ấy trông rất đẹp khi đứng cạnh Lin Kang Sin. Lúc này,
Cư dân mạng tưởng rằng mối quan hệ của họ sẽ có kết quả tốt đẹp, nhưng cuối cùng Lâm Canh Tơ và Chen Bích lại không đến được với nhau. Wang Liuwen nhanh chóng bị bắt và xuất hiện cùng với Lin Kang Sin. Sau khi vụ bê bối giữa cô và Lâm Canh Tơ lần truyền trên mạng, Lâm Canh Tơ đã không thừa nhận điều đó. Những hình ảnh được nhiếp ảnh gia ghi lại vẫn là minh chứng cho mối quan hệ thân thiết đến lạ thường đó. Nếu chỉ là bạn bè bình thường thì chắc chắn họ sẽ không hôn tạm biệt nhau ở sân bay. Người ta kể rằng khi Lâm Canh Tơ ở cùng Wang Liuwen, anh đã đưa cô về nhà gặp bố mẹ cô. Mối quan hệ của họ kéo dài khoảng 2 năm. Sau khi chia tay Wang Liuwen, Lâm Canh Tơ đã chào đón cô gái xinh đẹp Chiang Meng-chia. Trong quá trình quay bộ phim Thiếu gia thứ ba, Chiang Meng-chia đã gặp Lin Kang Sin. Rất ít cô gái phải lòng Lin Kang Sin. Trong quá trình quay phim, cả hai tương tác cực kỳ tốt và nhanh chóng khiến nhiều người bàn tán về mối quan hệ của họ. Một phóng viên từng chụp ảnh họ cùng ra vào một khách sạn. Chiang Meng-chia nhẹ nhàng vuốt ve cánh tay của Lin Kang Sin, như thể cô đang bám lấy anh. Bất cứ ai nhìn thấy họ đều sẽ cảm thấy họ rất thân thiết. Lời phát biểu của nam diễn viên Triệu Lệ Dĩnh dường như đã gián tiếp xác nhận mối quan hệ giữa hai người. Cô công khai bày tỏ hy vọng trên Internet rằng Lâm Canh Tân cô thể chăm sóc tốt cho Chiang Meng-chia. Triệu Lệ Dĩnh gần như đã bóng gió về mối quan hệ giữa hai người. Thật không may, Lâm Canh Tơ và Chiang Meng-chia cuối cùng đã không đến được với nhau. Năm 2017, Chiang Meng-chia đăng tải một tin nhắn trên mạng ngầm ám chỉ mối quan hệ của họ đã chấm dứt. Ngay sau đó, những bức ảnh Lâm Canh Tơ và Wang Lai-kun chụp ảnh nhóm ở Nhật Bản đã xuất hiện trên Internet. Đột nhiên, Lâm Canh Tân bị đồn có quan hệ tình cảm với Wang Lai-kun. Trên mạng đã có rất nhiều tin đồn về mối quan hệ của cặp đôi và một số phương tiện truyền thông tiết lộ rằng họ đã bắt đầu tìm kiếm phòng cưới. Mối quan hệ giữa Wang Lai-kun và Lâm Canh Tân không kết thúc trong thất bại. Trong những năm tiếp theo, Lâm Canh Tân nhiều lần bị lộ ảnh của những người phụ nữ khác. Tổng số bạn gái tin đồn là 12. Ngay khi mọi người muốn biết đối tác lãng mạn tiếp theo của mình là ai, Lâm Canh Tơ đã tung ra 2 bom tấn vào tháng 6. Bộ phim mới đang phát sóng và tôi muốn đề xuất bằng tiến sĩ. Bộ phim truyền hình Câu chuyện Hoa Hồng với sự tham gia của Lâm Canh Tơ sẽ được phát sóng vào ngày 8 tháng 6. Vai Phang Siêu-en của anh trong vở kịch có thể được gọi là người giải quyết vấn đề ở thị trấn nhỏ. Điển hình, anh xuất thân từ một gia đình nghèo, nhưng nhờ sự chăm chỉ, anh đã thành công vào Đại học Thượng Hải để theo học cao học. Chính vì xuất thân mà anh cảm thấy rất thiếu tự tin trước mặt cô Hwang Imei. Khi họ gặp nhau lần đầu ở trường, Phang Siêu-en đã yêu nhau sâu sắc. Anh ấy đã cố gắng hết sức để theo đuổi Hwang Imei một cách hết sức thận trọng. Sau khi đến với nhau, cả hai liên tục xảy ra mâu thuẫn do chênh lệch. Mỗi khi đối mặt với Hwang Imei, một quý cô cao quý, trong lòng anh luôn cảm thấy thấp kém. Đặc biệt khi đối mặt với bạn trai cũ của Hwang Imei là Chung Woo-dong, mặc cảm nội tâm của anh càng lộ rõ và không thể che giấu. Giống như những gì được thể hiện trong các tác phẩm điện ảnh và truyền hình, tôi không thể mang lại cho gia đình bạn một cuộc sống hạnh phúc và bạn cũng không thể cho tôi sự tin tưởng và tôn trọng. Cuối cùng, họ đường ai nấy đi và không còn ở bên nhau nữa. Trong phim truyền hình, Lâm Canh Tân và Lưu Diệc Phi đóng vai một cặp đôi yêu nhau và giết nhau, nhưng ngoài đời, anh lặng lẽ lấy được bằng tiến sĩ. Trên thực tế, tin tức Lâm Canh Tân đang chuẩn bị tham gia kỳ thi tiến sĩ đã lan truyền trên Internet. Đến ngày 12 tháng 6, tin tức này cuối cùng đã được xác nhận là sự thật. Lâm Canh Tân đã vượt qua kỳ thi tiến sĩ thành công và được nhận vào trường đại học với danh hiệu hạng nhì. Điều này cho thấy rằng anh ấy sẽ trở lại nhà hát một lần nữa để học lấy bằng tiến sĩ.